SCP các bạn đã biết đến cái tên này chưa? Tôi cá là bạn đã từng nghe đến nó. Hôm nay sẽ là lần đầu tiên bạn được xem một video đào sâu thật là sâu và hiểu kỹ hơn về SCP nhé. Thế giới SCP là một vũ trụ giả tưởng rộng lớn được xây dựng bởi cộng đồng trên dự án Wiki SCP Foundation và SCP Foundation Wiki. Tóm lại, thế giới SCP là một dự án sáng tạo chung khổng lồ, nơi người dùng cùng nhau xây dựng một thế giới đầy bí ẩn, kỳ quái và nguy hiểm, tập trung vào việc nghiên cứu và quản lý những thứ không thể giải thích được. Tổ chức SCP này bí mật toàn cầu có nhiệm vụ bảo mật, quản thúc và bảo vệ các thực thể, vật thể, địa điểm, hiện tượng dị thường, gọi chung là SCP, có khả năng đe dọa đến hiện thực và loài người, giữ bí mật về sự tồn tại của chúng. Vũ trụ SCP đã truyền cảm hứng cho nhiều tác phẩm phái sinh, bao gồm trò chơi điện tử, phim ngắn và các tác phẩm nghệ thuật khác. Phong cách viết khoa học, hàn lâm kết hợp với yếu tố kinh dị giúp nó trở nên độc đáo và hấp dẫn. Vũ trụ SCP có vô số nhân vật, hiện tại đang được chia thành các nhóm chính sau. Nhân vật cầm đầu tổ chức chính là cán bộ tổ chức SCP. Dr. Jack Wright, giám đốc nhân sự, một nhân vật thường xuyên xuất hiện, có nhiều câu chuyện liên quan đến các SCP khác. Dr. Anto Slep, nhà nghiên cứu bí ẩn, am hiểu nhiều về các thực thể dị thường. Dr. Charlie Ori, Guest, nhà khoa học có trí tuệ siêu việt nhưng thiếu cảm xúc, chuyên gia về robot và trí tuệ nhân tạo. Dr. Simon Gillette, trưởng phòng tâm lý học, chuyên gia về tâm lý học dị thường. Ken Crow, nghiên cứu viên tài năng về hóa sinh và robotics. Tiếp đến là các SCP nổi bật, vật thể sinh vật. SCP-035, mặt nạ chiếm hữu, một chiếc mặt nạ biết nói có khả năng chiếm hữu người đeo và khiến cơ thể họ mục giữa. SCP-106, ông già, một sinh vật hình người có khả năng đi xuyên vật thể và tạo ra chiều không gian riêng. SCP-682, bò sát khó tiêu diệt, một sinh vật bò sát không thể bị tiêu diệt, căm ghét loài người. SCP-76-2, Aben, sinh vật hình người có nguồn gốc Sumer, có thể triệu hồi vũ khí và hồi sinh nếu bị giết. SCP-1048, gấu bông, một chú gấu bông độc ác, có khả năng tạo ra các bản sao kinh hoàng từ những vật liệu khác nhau. Còn có các thực thể thần thánh, Godlike Entities. Mehen, vị thần tan vỡ, một vị thần máy móc, đại diện cho công nghệ và sự logic, thường đối đầu với Yandabao. Yandabao, vị thần xác thịt, vị thần sinh học, đại diện cho sự hỗn loạn và Flesh, đối thủ của Mehen. Vua Scarlet, một vị thần cổ xưa khác, thường xuất hiện trong các câu chuyện sử thi. Một bộ phận không thể thiếu nhóm lợi ích đối lập. Wow. GOSE, Global Occult Coalition, liên minh chuyên tiêu diệt các thực thể dị thường. Chaos Insurgency, một phe phái chia tách khỏi tổ chức SCP, sử dụng các dị thường để phục vụ mục đích riêng. Serpent's Head, một nhóm khủng bố tri thức, tin rằng kiến thức dị thường nên được tự do lan truyền. Vũ trụ SCP rất rộng lớn và liên tục được mở rộng với hàng ngàn câu chuyện và nhân vật được tạo ra bởi cộng đồng. Giờ thì like, đăng ký để chúng ta tiếp tục. Và nhớ là xem đến cuối video sẽ là sự xuất hiện của những SCP bạn không ngờ tới nhé. Trong vũ trụ SCP, thực tại không ổn định như chúng ta vẫn nghĩ. Có những vật thể di chuyển khi không ai nhìn, giết người chỉ bằng một cái chạm, thao túng ký ức, thời gian, nhân quả, biến lời nói thành sự thật, hoặc xóa một người khỏi lịch sử chỉ bằng sự tồn tại của nó. Những thứ này được gọi chung là SCP, các thực thể dị thường. Mỗi SCP được gán một mã số, không phải để đặt tên mà để tránh gọi thẳng, vì đôi khi chỉ cần nhắc đến tên thật của nó cũng đã là một mối nguy. Phân loại SCP, không phải SCP nào cũng giống nhau. Một số chỉ đơn giản là dị thường, một số là thảm họa tiềm tàng. Tổ chức SCP phân loại chúng như sau. Safe, dễ quản thúc, không có nghĩa là an toàn. Ugly, không thể đoán trước. Charter, cực kỳ nguy hiểm, khó kiểm soát. Và những cấp độ không được công bố. Khi một SCP bị xếp loại Charter, điều đó có nghĩa là chúng ta không biết nó sẽ làm gì tiếp theo. Và nếu nó thoát ra, chúng ta có thể mất cả thế giới. Điều kinh hoàng nhất của SCP không phải là quái vật, không phải là SCP Killer, không phải là tận thế, mà là sự thật này. Có những SCP đã từng thoát ra, có những thảm họa đã từng xảy ra và bạn không hề nhớ gì về chúng, bởi vì tổ chức SCP đã xóa ký ức đó khỏi nhân loại. Thế giới bạn đang sống có thể đã từng kết thúc hàng trăm lần. Các câu chuyện trong vũ trụ SCP thường được trình bày dưới dạng báo cáo nội bộ khoa học giả mạo, truyện ngắn kinh dị, khoa học viễn tưởng, với các SCP có mã số riêng như là SCP-067 và các quy trình quản thúc phức tạp. Các yếu tố chính của thế giới SCP, tổ chức SCP, một tổ chức mật hoạt động trên toàn cầu, tập hợp các nhà khoa học, đặc vụ và các nhân viên khác để nghiên cứu và quản thúc dị thường. Các thực thể SCP, các vật thể, sinh vật, hiện tượng có tính chất siêu nhiên, dị thường vượt ra ngoài quy luật tự nhiên. Quy trình quản thúc, các biện pháp được thiết kế để kiểm soát và ngăn chặn các SCP gây hại, được mô tả chi tiết trong hồ sơ. Đây sẽ là những SCP tiêu biểu. SCP-173, tượng điêu khắc sống SCP-173 có hình dạng giống một bức tượng bê tông hình người.
Bề mặt bẩn thỉu với các vết máu và chất thải không rõ nguồn gốc, luôn phát ra mùi kim loại và xác chết. Thực thể này hoàn toàn bất động khi có người quan sát trực tiếp, nhưng chỉ cần tất cả người nhìn chớp mắt hoặc quay đi, SCP-173 sẽ di chuyển với tốc độ cực nhanh và giết nạn nhân bằng cách bẻ gãy cổ trong tích tắc. Nó không thể bị phá hủy bằng các biện pháp thông thường và yêu cầu giám sát liên tục, mức độ nguy hiểm cao, chỉ một sai sót nhỏ cũng dẫn đến tử vong ngay lập tức. SCP-096. SCP-096 là một thực thể hình người cao hơn 2 mét, da trắng nhợt, không có tóc, gương mặt dị dạng và cực kỳ nhạy cảm. Bình thường nó tỏ ra thụ động, nhưng nếu bất kỳ ai nhìn thấy gương mặt của SCP-096, dù chỉ qua ảnh hay video, thực thể này sẽ rơi vào trạng thái cuồng nộ và truy sát mục tiêu cho đến khi giết chết hoàn toàn. Không có vật cản, vũ khí hay khoảng cách nào có thể ngăn SCP-096 khi nó đã xác định mục tiêu, mức độ nguy hiểm cực cao, gần như không thể thoát khỏi. SCP-049. Bác sĩ dịch hạch SCP-049 mang hình dạng một bác sĩ thời Trung Cổ, mặc áo choàng đen và đeo mặt nạ mỏ chim, nói năng lịch sự và có trí tuệ cao. Nó tin rằng nhân loại đang mắc một căn bệnh vô hình và chỉ mình nó có thể chữa trị. Chỉ cần tiếp xúc trực tiếp bằng tay, SCP-049 có thể giết người ngay lập tức, sau đó tiến hành các ca phẫu thuật biến nạn nhân thành những sinh vật giống xác sống. Phục tùng nó với mức độ nguy hiểm cao do khả năng gây chết người và tư duy có chủ đích. SCP-106. Ông già ăn mòn SCP-106 là một thực thể hình người già nua, cơ thể trong trạng thái phân hủy, liên tục rỉ ra một chất axit cực mạnh, có thể ăn mòn hầu hết mọi vật chất. Nó có khả năng đi xuyên qua tường, sàn và sở hữu một chiều không gian riêng dùng để giam giữ và tra tấn con mồi. SCP-106 săn người để thỏa mãn thú vui hành hạ và gần như bất tử trước các phương tiện tiêu diệt thông thường. Đây là SCP-Cupkiller với mức độ nguy hiểm tối đa. SCP-3008. Cửa hàng IKEA vô tận. SCP-3008 bề ngoài chỉ là một cửa hàng IKEA bình thường, nhưng bên trong là một không gian vô hạn không có lối thoát. Những người bị mắc kẹt bên trong đã hình thành các cộng đồng sinh tồn suốt nhiều năm. Các thực thể được gọi là nhân viên IKEA có hình dạng giống người, nhưng hành vi thù địch và phi nhân tính, thường tấn công con người vào ban đêm. SCP-3008 không giết nhanh, nhưng khả năng thoát ra gần như bằng không, khiến nó cực kỳ nguy hiểm về lâu dài. SCP-3001. Người bị lạc khỏi thực tại. SCP-3001 là một con người bị xé rách khỏi không thời gian trong một tai nạn thí nghiệm, tồn tại ở trạng thái nửa hiện hữu, nửa không tồn tại. Cơ thể và tâm trí của nạn nhân dần phân rã theo thời gian, gây ra đau đớn tột độ nhưng không thể chết. SCP-3001 đại diện cho sự kinh hoàng hiện sinh khi con người bị mắc kẹt ngoài thực tại mà không có cách quay về, mức độ nguy hiểm cao, đặc biệt về mặt khoa học và đạo đức. SCP-871. Thực thể luôn phải bị ăn SCP-87, một trông giống một món ăn hoàn toàn bình thường, nhưng có đặc tính dị thường cực kỳ nguy hiểm. Nếu không được ăn hết trong một khoảng thời gian nhất định, nó sẽ tự nhân bản với số lượng tăng theo cấp số nhân, có khả năng lấp đầy cả trái đất. SCP Foundation buộc phải duy trì quy trình tiêu thụ liên tục để ngăn chặn thảm họa toàn cầu, mức độ nguy hiểm rất cao, chỉ một sơ suất nhỏ cũng có thể dẫn đến tận thế. SCP-1981. Băng ghi hình Tổng thống Reagan. SCP-1981 là một đoạn băng ghi hình bài phát biểu của Tổng thống Mỹ Ronald Reagan, nhưng mỗi lần phát lại, nội dung trở nên ngày càng méo mó và bạo lực. Trong video, Tổng thống xuất hiện với các thương tích nghiêm trọng, môi trường xung quanh dần biến dạng như địa ngục kèm theo những sinh vật không xác định. Việc xem SCP-1981 quá lâu gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tâm lý người xem, mức độ nguy hiểm trung bình nhưng cực kỳ ám ảnh về mặt tinh thần. SCP-2719. Thứ không thể được định nghĩa. SCP-2719 không có hình dạng cố định và thách thức chính khái niệm tồn tại và phân loại. Nó liên quan đến việc xóa bỏ ranh giới giữa tồn tại và không tồn tại, khiến các quy tắc logic và nhân quả sụp đổ. SCP-2719 được cho là có khả năng phá hủy chính cấu trúc mà SCP Foundation dựa vào để hiểu thực tại, mức độ nguy hiểm cực cao, mang tính trừu tượng và vũ trụ. SCP-001. Hồ sơ bị niêm phong SCP-001 không phải một thực thể duy nhất, mà là tập hợp nhiều giả thuyết về nguồn gốc hoặc kết cục của SCP Foundation và thế giới. Một số mô tả SCP-001 như một thiên thần canh giữ sự thật, số khác lại coi nó là sự kiện tận thế không thể ngăn chặn. Điểm chung duy nhất là nếu SCP-001 được xác nhận hoàn toàn nên sự tồn tại của nhân loại có thể chấm dứt. Đây là SCP có mức độ nguy hiểm cao nhất, vượt ngoài khả năng quản thúc. Giờ thì comment cho mình biết bạn ấn tượng với SCP nào nhất, like và đăng ký kênh, bật chuông thông báo vì video tiếp theo sẽ còn rất nhiều SCP mà bạn không ngờ tới nhé.